Xin chào các bạn đã quay lại với căn bếp nhỏ của cô Ba Bình Dương. Trước đây mình đã giới thiệu đến các bạn 2 cách làm heo quay da giòn bằng nồi chiên không dầu và lò nướng và nhận được nhiều phản hồi tích cực từ các bạn. Tuy nhiên không phải ai cũng có lò nướng hoặc nồi chiên không dầu, nên hôm nay mình giới thiệu thêm một cách làm heo quay nữa bằng chảo, vật dụng mà căn bếp nào cũng có. Cách làm cho da heo quay nổ đều và giòn y như ngoài cửa hàng hay bán. Cách chiên da nổ đều mà không bị văng dầu, an toàn cho bạn và căn bếp của mình. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm ngay món ăn này với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm heo quay được ngon nhất, các bạn chọn phần thịt ba rọi rút sườn nha, vì đây là phần thịt có ít mỡ nhất. 3 phần mỡ thịt phân bố đều, da phẳng, làm món gì cũng ngon, không bị ngán nha các bạn. Miếng thịt của mình cũng là ba rọi rút sườn, nhưng cũng bị hơi mỡ một chút. Phải chịu thôi, vì họ đã xẻ sẵn như vậy mình không chọn được các bạn. Thịt này mình đã rửa sạch với muối và giấm pha loãng. Bây giờ mình sẽ đi luộc chín thịt nha. Cho thịt vào chảo phẳng nè, đổ ngập nước. Thêm vào đây gừng đập dập và hành để thịt được thơm hơn. Mình luộc chín thịt, nhớ trở đều 2 mặt nha các bạn. Mình luộc trong chảo phẳng hoặc nồi phẳng để giữ cho miếng thịt được phẳng đều. Đừng có cuộn lại nha các bạn. Luộc miếng thịt trên lửa vừa khoảng 30 phút cho đến khi nào các bạn dùng đũa xăm vào thịt không thấy nước hồng chảy ra nữa là được ha. Thịt đã chín rồi, mình vớt ra và đem rửa lại sạch với nước nha. Bây giờ mình pha hỗn hợp nước ướp nè. Cho vào chén 1 muỗng cà phê bột nêm, 1/4 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, nửa muỗng cà phê tiêu xay, 1 muỗng canh nước hành tỏi, và nửa muỗng cà phê bột ớt paprika để tạo màu. Dùng dao xẻ miếng thịt thành 3 phần như thế này giúp thịt thấm gia vị tốt hơn, và lát nữa cắt thịt sau khi chiên giòn sẽ dễ hơn nha các bạn. Xẻ khoảng 2/3 độ dày của miếng thịt, không cắt đứt ra nha. Xong rồi mình dùng tay xoa đều gia vị để ướp cái phần thịt này ha. Massage đều phần thịt xung quanh và cả trong những cái kẽ mình vừa xẻ xong nha. Mình không ướp lên phần da nha. Nếu có dính trên phần da thì mình dùng khăn giấy lau cho sạch nha các bạn. Phần da này mình sẽ chăm những lỗ nhỏ bằng cách lấy những cái cây xiên que đầu nhọn như thế này, bó lại thành bó và mình xăm đều lên da. Sau khi đã ướp phần thịt xong, mình pha tiếp hỗn hợp gồm 1 muỗng canh giấm và 1 muỗng canh muối, hòa tan. Sau khi đã lau khô phần da, mình sẽ quét một lớp dày hỗn hợp muối và giấm vừa pha. Sau đó đem phần thịt này đi hong gió. Mình hong khô trước quạt đến khi da nó khô và săn lại ha. Mình hong khoảng từ 2 đến 3 tiếng và mình để khô trong tủ lạnh khoảng 1 tiếng nữa nha. Mình cứ để nguyên miếng thịt như vậy không bọc lại nhé các bạn. Trong khi hong các bạn quét hỗn hợp giấm và muối này lại khoảng 2 lần nữa nha. Muối và giấm sẽ bảo đảm phần nước trong da bay hơi hoàn toàn, giúp da nổ được tốt hơn. Sau khi hong khô thì phần da đã khô ráo như thế này. Các bạn có thể thấy vài hột muối nó còn đọng lại nè. Mình dùng khăn giấy lau khô, phủi sạch đi nha các bạn. Chuẩn bị một cái chảo dầu để chiên thịt. Không cần phải ngập dầu hết miếng thịt đâu nha. Vì thịt đã chín thì mình chỉ chiên sơ cho vàng đều phần bên ngoài và mình chiên cho nổ da thôi ha. Thêm 1 muỗng cà phê bột năng để khi chiên không bị văng dầu nhé các bạn. Trước hết là khi dầu nóng, mình chiên vàng phần thịt trước nè.
Sau đó khi dầu nóng già thì mình lật lại và mình chiên phần da. Lúc này dầu nóng già và nhiệt độ đủ để làm phần da phồng lên. Các bạn nghe tiếng lụp bụp nhỏ không? Phần da heo đang nổ đó. Mình sẽ chờ cho đến khi không nghe thấy tiếng lụp bụp nữa thì mình chiên thêm khoảng 2 đến 3 phút là mình lấy miếng thịt ra được rồi ha. Các bạn xem nè, phần da nổ đều và giòn chưa nè? Có những chỗ phần bóng bóng, da bị xẹp do sức nặng của miếng thịt đó, chứ phần da nổ rất đều, không thua gì heo quay trong lò đâu nha. Cách làm heo quay này nhanh gọn lẹ và thành phẩm cho ra thành công đẹp mắt quá các bạn ơi. Để thịt hạ bớt nhiệt rồi mình cắt thịt ra cho giòn nha. Vì lúc nãy mình đã xẻ thành 3 miếng rồi nè, nên bây giờ rất là dễ cắt. Mình cắt nó ra ha. Phần da heo phồng đều, không bị rộp hay rời ra khỏi phần thịt nha. Để cắt thịt heo thì mình dùng dao phải nặng và bản lớn như thế này. Mình chặt dứt khoát nha các bạn. Miếng thịt ba rọi với phần nạc và mỡ đều nhau nè, nhìn ngon mắt quá các bạn. Phần thịt mềm, không bị khô, thấm gia vị vừa phải, thơm mùi ngũ vị hương, không bị quá nồng nha, rất là ngon luôn đó. Thịt này mình chấm với nước tương ăn cơm, ăn với bánh mì hay ăn cùng bánh hỏi heo quay thì quá tuyệt luôn đó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thật sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.